Hôm nay mình rất là vinh dự được đến dự giải đấu em ONE của MH kịch. Thì không biết nói gì hơn. Đầu tiên mình gửi lời cảm ơn đến MH kịch đã tạo ra một sân chơi cho các nhà giao dịch cũng như là những người như mình để có cơ hội thi đấu với nhau và học hỏi nhiều thứ. Bên cạnh đó mình sẽ chúc cho sàn sẽ luôn luôn đạt được những thành tựu tốt, đạt được những doanh số tốt và tiếp tục vươn xa hơn trong tương lai. Cảm ơn.